Kể từ khi đưa con về nhà, nhìn con từ nhỏ xíu đến bây giờ, thật sự cảm thấy rất tự hào. Mọi khoảnh khắc của chúng ta đều đáng để trân trọng. Các bé thú cưng cũng từng ngày trưởng thành. Hôm nay, hãy để tôi ghi dấu lại những bước chân của con. Mở hộp đất sét ra, bóp và nhào thật kỹ, nhào đến khi mịn màng như một chiếc bánh bao nhỏ là được. Đặt vào khuôn, chảy đều mọi góc. Bắt lấy chân nhỏ của mèo và ấn vào, nhớ ấn từng ngón chân lên. Thoa thêm một lớp màu lấp lánh, vậy là dấu chân độc nhất vô nhị của con đã hoàn thành. Hãy để thú cưng cảm nhận được sự yêu thương của bạn và để kỷ niệm này trở nên sâu sắc hơn. Nếu bạn muốn lưu giữ kỷ niệm với mèo nhà bạn thì sắm ngay cái này nhé.